Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Người ta nói là chồng già vợ trẻ là tiên mà. Ôi sao anh này body 6 múi sao đẹp quá. Chồng nghe vô bệnh viện tâm thần không biết liên quả. Cái gì kìa, thôi ngày đẹp đó rồi xong biết luôn. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào em, mời em giới thiệu về mình. Dạ em tên là Quốc Cường, năm nay 30 tuổi, hiện là nhân viên thiết kế của công ty Catex. Rồi còn em? Dạ em tên Nguyễn Thị Thế Bình, năm nay em 20 tuổi. Em còn là sinh viên năm 3. Ồ, Trời ơi, sinh viên năm 3. hơn nhau nhiều quá ha, gần một con giáp lận. Dạ. Như Vậy là cái bộ chú rể bị ăn hiếp dữ lắm mà đúng không? Có bị ai hiếp ai? Dạ em ăn hiếp chồng em. Ô, Thì đúng rồi. Thì vợ trẻ mà, trẻ hơn tới 10 tuổi lận chứ có bộ. mè nheo không? Người ta nói là chồng già vợ trẻ là tiên mà. Em đang nhận em là tiên đúng không? Chào ông tiên. Hai em quen nhau trong trường hợp nào? Chúng em quen nhau qua trang Facebook ạ. Ai là người chủ động làm quen? Em là người chủ động làm quen. Anh hỏi thế thôi cho anh biết câu trả lời. Quen dễ không em? Thì lúc đó em đang công tác tại Malaysia, ở nước bạn mà nên buồn lắm. Nên mình lên mạng mình chơi thì lúc đó mình thấy vợ mình trang điểm lè loẹt lắm. Lúc đó mình tưởng là đã đứng tuổi rồi nên mới làm quen. Ai đâu cuối cùng phát hiện nó 16 tuổi. Trời ơi. Trời ơi. Ủa trong Facebook đó không hiện tuổi đến sao? Thì lúc đó em đâu để ý tuổi. Em thấy mặt dễ thương là em cứ edit và em message thôi. Mà lúc đó em có trả lời là? Dạ 2 tuần sau em có trả lời anh. Em trả lời xong anh còn chửi em là chậm. Ồ vậy? Trời, tới 2 tuần mới chịu trả lời. Nhưng mà cái lúc mà em thấy chồng em ở trên Facebook á, thì cái ấn tượng của em về ảnh làm sao? Dạ lúc mà ảnh để avatar là để khỏa thân mà theo kiểu nửa người á. Lúc mà em nhìn vô em chỉ thích là ôi sao anh này body 6 múi sao đẹp quá. Có 6 múi gì không? Dạ có 6 múi. Ồ vậy đó hả? Chứ không phải anh ghép hình hả? Dạ không ạ. Nhưng mà lúc ấy làm sao em nghĩ sao mà em lại đồng ý làm quen với anh này? Anh lớn hơn mình nhiều quá mà. Dạ, tại lúc đó thì cũng tuổi trẻ đó chị. Thì em cũng thấy bạn bè em ai cũng có bạn trai, bạn gái. Mà bạn bè em thì cũng có một vài người có bạn trai, bạn gái bên nước ngoài. Thì lúc ấy thì em suy nghĩ là anh này chắc đi Malai có tiền, giàu lắm nên có thể là cưng chiều mình đó chị. Dạ, nên em mới đồng ý là quen. Còn bao lâu thì em biết tuổi của vợ em? Em quen vợ em gần 1 tháng thì em bay về gặp vợ em lần đầu tiên, gặp ngay chỗ bệnh viện tâm thần ở dưới Biên Hòa. Sao ấn tượng vậy? Hẹn nhau ở đó. Tại vì cái địa điểm đó rất dễ tìm nữa. Cái em đi hỏi bệnh viện tâm thần là người ta chỉ. Rồi sao? Khi như vậy thì vợ em mới dẫn em đi ăn. Lúc đó em mới nhìn lại, em nói em đừng có gạt anh nha, em bao nhiêu tuổi. Lúc đó vợ em mới khai thật là 16 tuổi. Rồi em sốc không? Lúc đó em sốc nha. Sốc rồi. Một là chạy đi, hai là chạy sầm vô. Cái này là mình đã phóng lao, mình theo lao. Và với cái độ tuổi của em trò chuyện và tiếp cận cô bé này thì em thấy nó có sự khác biệt. Cái sự khác biệt rất lớn. Lúc đó thì vợ em chỉ muốn ngọt ngào, em làm bên xây dựng mà nên giọng của em lớn tiếng quen rồi. Em cứ nói chuyện sân sáng nên lúc đó giờ suốt ngày cứ đòi giận hờn rồi chia tay miết luôn. Vậy chán không? Cảm thấy rất chán mà mình phải cố gắng. Đó là em còn ở bên Mã Lai không hay là đã chuyển công tác ở đây về đây rồi? Dạ lúc đó em vẫn còn bên Malai chị. Em về nước lâu chưa? Hơn 5 rưỡi. Còn em, cái giai đoạn mà ông xã em phải làm việc ở bên Malai, em thì lại ở đây, thì em một cô bé mà mới lớn như vậy, cái cảm giác của em như thế nào? Lúc đó thì em chưa có thực sự là yêu ảnh. Bắt đầu em yêu ảnh thật sự là ảnh bị tai nạn giao thông bên Malai, là té xuống vực. Trong đó có 7 người thì có mình ảnh sống sót. Ồ. Thì bữa đó là nói ra là cái người lái xe là em. Nhưng mà do buổi tối hai chồng gây lộn nên buồn quá, không ngủ được. Đến sáng rất buồn ngủ, đâu lái xe được. Nên mình nhờ người khác lái. Thì do ảnh chạy xe như thế nào mình không biết, nó đang ngủ nữa. Thì lúc tỉnh dậy là chỉ biết nằm trong bệnh viện thôi. Em nằm trong bệnh viện lâu không? Em chỉ bị chấn thương phần mềm thôi. Trời ơi, người ta chết hết vậy đó mà mình chấn thương phần mềm Tại thôi. mấy người kia thì do mà không có xích bê an toàn á, nên là họ rơi thẳng xuống vực. Còn cái xe thì treo lơ lửng ở trên nhánh cây á. Vậy là em là treo ở trên cây chung với cái xe đúng chung không? với xe. Lúc mà em nghe cái tin như vậy thì cái phản ứng em sao, có bay qua bển không hay là như thế nào?
Dạ thì lúc đó em chỉ là học sinh mà ba mẹ em cũng chưa đồng ý chồng em, thì em chỉ biết là gọi điện với lại một cái anh kế toán ở bển đó của ảnh là cập nhật thông tin, nhưng mà anh kế toán nó báo là chồng em giống như theo kiểu là chết lâm sàng vậy đó, 3 lần là tim ngừng đập. Thì lúc đó là em coi như là em hết hy vọng rồi, là bắt đầu em mới tức tốc chạy từ Biên Hòa lên Sài Gòn để thắp nhang cho ông nội của ảnh để mong sao mà ảnh tỉnh lại, mà đúng thật sự mầu nhiệm là ảnh đã tỉnh lại. Vậy là em là thuộc loại người ở dưới đó người ta chê em đó em. Nó xin xuống hoài mà người ta đuổi lên đó. Trời ơi, tức là em còn nợ cô này. Đó. Bắt buộc phải trả. Rồi bên gia đình em cũng chưa có đồng ý về anh này. Dạ. Vậy thì là điều gì mà khiến mà không đồng ý? Lúc đó em chỉ mới 16-17 tuổi. Thứ hai là do chênh lệch tuổi tác, do chồng em lớn hơn em nhiều tuổi. Nhưng mà em quyết vượt qua. Dạ, anh này cứ đi về thăm gia đình em Tết, những dịp như vậy bắt đầu ba mẹ em mới hiểu. Hai vợ chồng mới nói thôi anh về luôn đi, rồi mình xin cưới. Thế là được cưới. Dạ, đầu tiên thì chúng em chỉ xin là đám hỏi, nhưng mà sau mẹ em đi coi thầy bói, cái thì em kêu trời ơi ngày đẹp quá, rồi xong quất luôn. Bây giờ lấy nhau rồi thì vui không? Còn chia tay nữa không? Dạ con. Vẫn còn đó, thấy chưa? Đâu giờ sao đây em kể về cái tính xấu của cô này rồi. Nhiều tính xấu lắm anh. Lúc mà quen nhau á, ăn cái gì uống gì cũng anh ăn trước đi, anh uống trước đi. Nhưng mà sau thì về á, ăn xong gần hết rồi đó, bắt đầu mới là quên. Quên. Rồi con nít nó khôn lắm em ơi. Ủa nhưng mà tại sao trước đó thì lại là cái gì cũng anh mà bây giờ cưới vậy rồi? Đơn giản thôi, con nít mà nó sợ bỏ độc á, giống như bí ngô giờ nó ăn gì nó mẹ ăn trước đi, có ngon không con mới ăn. Đó. Rồi trẻ con thì có hay suy nghĩ những cái gọi là nó hơi bị xa vời chút xíu. Đó, kiểu nó lãng mạn nè. Có không? Cái này lãng mạn không có. Lãng mạn không có. Không có, nhưng mà suy nghĩ theo kiểu lãng xẹt. Nghĩa là đọc trên báo hay là lên trên Facebook thấy người ta đòi chia tay vì lý do là chồng có vợ nhỏ vậy đó. Đầu về là mày coi chừng tao nha. Ơi, khi nào mà kêu mày tao không? Rất nhiều anh. Ủa? Rất nhiều. Sao vậy? Sao kêu mà nhỏ hơn người ta mà kêu tao mày rồi? Dạ, chắc nó tại hồi mà lúc em mới quen ảnh được tháng á, cái tự nhiên có cô bạn gái cũ của ảnh chia tay mấy năm, tự nhiên thấy ảnh có bạn gái mới, cái tự nhiên đòi sống đòi chết. Cái anh này thì cũng nhắn tin qua kêu anh chỉ quen nó qua đường thôi nên em yên tâm rồi này kia, rồi kêu em đừng có tự tử nữa. Đó, thế là vô tình em đọc được, em tức cho tới đến bây giờ 6 tháng trước khi cưới, cô bạn gái đó từ bên nước ngoài cũng gọi điện về, xong rồi em mới gặng hỏi mà anh không trả lời, cái xong em cứ ám ảnh cái vụ tới giờ luôn. Cho nên là Anh mỗi kêu lần mày tao. ấy là cái kêu mày tao. Với lại giờ em giống như kiểu là em ghét quá em kêu mày tao. Lên cơn ghét lên là kêu mày tao luôn. Với lại em kêu mày tao giống như theo kiểu như thân mật á chị. Yêu đương gì kiểu Dạ. như thương gì phải không? Dạ, giống bạn bè thân mật. Nhưng mà Cường có cảm thấy thoải mái với những cái từ đó? Em thấy không thoải mái chút nào cả. Không thoải mái đúng không? Tại vì mình lớn tuổi hơn mà. Ví dụ như ở trong nhà, trong phòng riêng tư của hai đứa thì không vấn đề. Nhưng mà đi ra đường mà nói chỉ mày tao, mình cảm thấy mình khó khăn lắm, khó chịu lắm. Đi ra đường cũng nói luôn hả? Đôi khi cũng có nói. Vậy chồng có xưng ngược lại mày tao không? Dạ không. Không dám hả? Không bao giờ. Không dám. Thử gọi cái là bắt đầu là lớn chuyện nè. Tại trên suy nghĩ của em lúc nào cũng muốn là giữ hạnh phúc gia đình cả. Ngoài ra thì cái cô bé này, ngoài cái chuyện xưng hô đó ra thì còn có khi nào mà đánh em không? Có, vừa đánh vừa la làng ôi giời ơi. Nhưng là mình đang bị đánh hả? Vừa đánh trống vừa thổi kèn luôn hả con? Rồi lúc đợi thừa vừa có mét không? Có mét mẹ không? Dạ có, em nói trời ơi tôi mét bố tôi cho coi, cái cầm điện thoại cái anh này anh giật lại. Bây giờ một tuần là gây lộn bao nhiêu lần? Chà, chắc đếm không xuể đúng không? Tại bây giờ là hạn chế bớt rồi. Thậm chí cả xưng hô mày tao cũng hạn chế luôn. Tại vì em đã quy định rồi, cứ người nào nói mày chữ là 10.000, tao chữ cũng 10.000. Đánh như kinh tế luôn. Đó. Rồi bây giờ cho anh biết luôn, anh này ảnh có lộ ra những cái tính xấu gì không? Từ hôm vừa rồi em suy nghĩ mãi luôn, em chỉ để thấy được có 3 tính xấu thôi. Dạ, tại vì chồng em thấy thật sự quá hoàn hảo, là từ may vá nấu nướng cho tới tất cả việc phụ nữ make up làm tóc thì em đều biết hết. Wow. Dạ. Bây giờ xấu là cái gì? Xấu thứ nhất là ảnh đi làm về leo lên giường không tắm, nằm đắp chăn ngủ luôn. Xong bắt đầu cái em kêu anh ơi dậy đi tắm đi, em cởi đồ giùm cho, cái xong bắt đầu cầm cái quần như này thôi anh không tắm. Anh không tắm rồi, anh mệt quá đó đúng không? Rồi cái gì nữa? Cái thứ hai là thả bom quá nhiều. Tại vì phòng của tụi em mở máy lạnh á, thì cứ nằm một tí ảnh đọc báo hay cái gì
Rồi xong bắt đầu là thả qua đây sắp hết rồi thả qua kia. Trời ơi, rải mà như B52 mà rải đầy. Rồi nhiều khi một tiếng mà rải tới 5-6 quả. Em bó tay luôn. Bữa nào lấy độc trị độc đi, lấy hột bích lùi tro cho ông ăn. Rồi còn gì nữa? Ảnh lâu lâu em nhờ làm việc thì ảnh cọc tính lắm, ảnh nạt lại em bực thì em nạt lại, cái bắt đầu anh ta ngồi im ru, mình lâu lâu anh ta cũng có khóc nữa. Bé có tự kỷ. Dạ bé có. Nghe là một người rất là thiên hướng về gia đình đó, và nội tâm á. Giờ sao rồi, chồng thấy vợ nhiều cái xấu không? Vợ nghĩ mãi mới ra được 3 cái xấu của chồng đó. Vợ thì nhiều xấu lắm. Đúng là con nít thì phải nhõng nhẽo rồi. Cái đó mình không nói rồi. Rồi cái xấu lớn nhất là nói mày tao. Còn cái nữa là hay đòi mua đồ. Sau lưng á thì kêu anh ơi, hai chồng mình để anh tiền nha, nó mốt mua nhà ở riêng. Nhưng mà trước mặt thì kêu anh ơi em thích này mua này đi anh. Đó bản chất của con nít mà. Nít là hay vội quà. Nít là thích quà cáp vậy đó. Bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều này. Bớt dữ dằn đi, ít nói mày tao đi. Ít nói hay là dứt khoát luôn? Hiện tại bây giờ em không yêu cầu là dứt khoát. Tại vì nếu mà đã nặng như vậy rồi mà còn dứt khoát thì khó lắm. Thì bớt thôi. Rồi cái gì nữa? Bớt tính bạo lực đi. Tức là bớt đánh em đi đó. Không, tại vì đôi khi vợ em tối mất ngủ á, em đang ngủ mà dặn bớt Lý như do? ông trời giáng xuống chẳng Lý do? ngủ không được dặn. Trời ơi. Rồi còn em thì sao? Em cũng không muốn chồng em gì nhiều, chỉ là anh cứ như vậy là em vui. Nói như vậy vui, đôi khi lại nghiện cái tiếng mà cái giấy, cái tiếng bom. Ôi bây giờ vậy nè ha, chị có một cái cảm nhận về cái cuộc sống của vợ chồng em là như thế này. Ra thì tưởng là nhỏ nhưng mà thực ra nó không có nhỏ đâu nha. Tại vì như này, nãy giờ nói chuyện với bạn chồng á, lâu lâu có để ý nhìn vào cái đôi mắt của bạn chồng. Có những cái lúc mà bạn nói cái cảm xúc của bạn á, giống như một cái sự mà nó tức á, nó trào lên tới mắt luôn. Rồi giống như là vừa tâm sự với chương trình nhưng mà cũng vừa có một cái ý là muốn để vợ hiểu, để vợ bớt lại. Đó là cái cảm nhận của chị. Chị nghĩ rằng nếu mình không dừng lại thì nó sẽ vượt cái ngưỡng. Mà cái gì cũng vậy. Từ xưa ông bà mình đã nói cái câu là tức nước vỡ bờ ha. Thì cái đó tưởng là nhỏ nhưng mà nó không nhỏ tí nào. Còn đương nhiên em còn nhỏ quá, 20 tuổi mà để mà gọi là bước vào cái cuộc sống vợ chồng á, thì chắc chắn là những cái cá tính của một đứa con nít chưa thể nào hết liền được. Đó, tuy nhiên mình không dựa vào cái chuyện đó để mình bạo biện cho cái việc trẻ con của mình. Bởi vì sao? Nếu mình chưa lấy chồng thì thôi, mình cứ việc như thế qua thời gian thì bắt đầu mình từ từ mình chững chạc lên. Nhưng mà khi mình đã lấy chồng rồi thì mình phải nhớ là mình là một người phụ nữ trẻ, một người vợ trẻ chứ không còn là con nít nữa đâu. Theo chị là nếu như em đã nói được cái điều là em muốn chồng như vậy thôi là em vui rồi, thì có nghĩa là hiện giờ em đang sở hữu một ông chồng quá hoàn hảo. Thì mình đừng bao giờ để mất đi cái vật quý mà mình đang sở hữu. Thì nếu khi em thực sự yêu chồng thì tất cả những cái điều mà anh muốn là em sẽ dẹp bỏ được hết. Bởi vì chuẩn bị cái cơn lên nè, tao nói cho thì tự nhiên mình suy nghĩ làm vậy chồng mình tổn thương, người ta còn coi chồng mình ra cái gì nữa, đúng không? Có nghĩa là mình tôn trọng mình trước thì người xung quanh mới tôn trọng chồng mình. Đó là cái điều em nhớ điều đó. Sau này cũng vậy, khi mình có con mình tôn trọng chồng thì con nó mới tôn trọng ba. Ngược lại, ba tôn trọng mẹ thì con nó mới tôn trọng mẹ. Đó là một quy luật muôn đời rồi. Em hiểu không? Ha. Rồi, thay đổi. Chúc tụi em hạnh phúc. Rồi, chào em. Em thấy đứng mình cũng không biết phải không, tại bịt mặt hết. Cũng có phong độ bạn trai thì lâu lâu gặp một lần cho nó vui, chứ gặp hoài chán chết. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ gặp gỡ cặp vợ chồng thứ hai. Rồi, chào em. Sao? Có run không? Hồi hộp quá. Tim đập mạnh không? Dạ. Mạch Mạch của em đang nhảy bao nhiêu? chắc trăm mấy á. Trăm mấy. Em, chú rể áo đỏ. Dạ cũng bình thường. Nó lớn lên luôn, bình Lớn lên. thường. Dạ bình thường. Bình thường phải không? Rồi, mời em giới thiệu về mình. Em tên Nguyễn Phú Huy. Năm nay 32 tuổi, hiện đang công tác lính cứu hỏa trong lực lượng Sở Cảnh sát Phòng cháy thành phố. Ồ, lính cứu hỏa mà. Lính cứu hỏa cho nên là phải ăn mặc cái gì đó phải hỏa chút xíu. Rồi, mời em. Em tên là Nguyễn Ngọc Hiếu, 28 tuổi, hiện đang là cán bộ công chức nhà nước ạ. Em công tác ở đâu? Dạ ở dưới Bà Rịa Vũng Tàu chị.
Em công tác với bà Rịa, Dạ. còn ông xã thì là Dạ, công trên tác này. ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn. Ủa, rồi sao? Rồi tối thì ai về nhà ai? Thì nhà ai nấy về. Ủa kỳ Nhà ai vậy? nấy ở vậy đó hả? Dạ. Thì lâu lâu em lên hoặc là chồng em về. Ủa tụi em là đã có em bé chưa? Dạ có rồi. Rồi em bé ở với ai? Dạ em bé đang ở với em. Ồ, ngu lan chất nữ vậy mà cũng có em bé được, hay thiệt á. Cái trước đó là không có ngu lan chiếc nữ hay sao á? Bây giờ tụi em lấy nhau được bao nhiêu lâu rồi? Dạ được 3 năm 6 Ba tháng. năm. Được 3 năm 6 tháng, coi như gần 4 năm. Dạ. Vậy á, thì là trước khi yêu nhau là em cũng ở Vũng Tàu, Dạ. rồi em cũng ở Sài Gòn. Không, lúc đó đang học ở ngoài Hà Nội. Ồ, còn xa hơn nữa kìa. Điên. Có nghĩa Xa là dữ vậy? Dạ. Trời ơi, ở Sài Gòn Vũng Tàu là thấy quãng đường nó xa vời vợi rồi. Không, Ông tại này ông bước cái tới Hà Nội luôn. tức là lúc mà yêu nhau đó, đúng không? Thì Dạ. em ở Vũng Tàu, anh này ở Hà Nội. Dạ. Rồi tới lúc mà lấy nhau, em vẫn ở Vũng Tàu và anh này về Sài Gòn. Dạ. Có bao giờ hai người ở chung một chỗ chưa? Dạ chưa. Giờ chưa. Sao từ bất ngờ này tới bất ngờ kia vậy? Rồi bây giờ kể cho nghe đi cái câu chuyện tình của các bạn. Lần đầu tiên các bạn gặp nhau như thế nào? Tụi em thì cũng quen qua mạng. Thì hồi đó là anh nói là anh ở Sài Gòn nhưng mà hiện là đang đi học tại Hà Nội. Thì thời gian đó cũng nói chuyện, thì mấy tháng sau anh về thì tụi em gặp nhau. Gặp ở nhau Vũng là ở Tàu đâu? hay Gặp gặp nhau Vũng Tàu ở thành phố? Dạ ở thành phố. Lúc đó em xuống. lên. Vậy thì đúng cái lần đầu tiên mà tụi em gặp nhau á, là ấn tượng như thế nào? Dạ, lần đầu gặp ở ngay sân bóng Hoa Lư á. Lúc đó trưa nắng, 12 giờ mấy 1 giờ. Em thấy đứng đó mình cũng không biết phải không, tại bịt mặt hết. Qua em kêu đại luôn. Thì đúng. Vậy là đúng. Dạ, Em đứng bao xong. lâu? Dạ cũng nửa tiếng anh. Trời ơi. Lần Dạ. đầu tiên gặp Dạ. mà ảnh trẻ Mà đã giờ. vậy mà đứng ngay chân sân vận động nữa. Rồi lúc mà em gặp ảnh thì sao? Ấn tượng không? Dạ cũng có phong độ bạn trai, thì nhìn hình thì cũng đã thấy rồi, thì khi ở ngoài thì cũng không khác gì mấy. Dạ nên cũng không có thất vọng. Không có thất vọng. Là coi như hai người gặp nhau là đều cảm giác là vừa Dạ. mắt nhau luôn, đúng không? Rồi sau đó là tìm hiểu. Rồi ai là người chủ động em đúng không? Và đúng ra là em phải đi xuống Vũng Tàu nhiều đúng không? Dạ, đi xuống hoài. Có khi tuần em xuống 5-6 ngày rồi. Vậy đó. Có gì coi như hết tuần này. Đúng không? Hả? Dạ, nhờ, Tuần 7 ngày dạ đi Rồi xuống khó với khăn năm. quá chứ. Vậy em đi làm nhà cũng, nước mà về sao được? Nhờ bạn trực thế á. Rồi mình cái lúc mình rảnh mình trực cho người ta. Có rảnh giờ nào? Tuần ông đó ông xuống 5-6 ngày rồi ông rảnh Thì giờ nào mà trực? mình xuống đó rồi qua tuần sau là mình nghỉ, mình lên trên đó mình trực lại cho người ta, mình trả. Vậy đó, trong Thì- thời gian bao lâu? Dạ, cũng 1 năm. Một năm trời. Năm trời đó. Rồi có lúc nào là em cũng bỏ nhiệm sở xuống 5-6 ngày dưới thành phố không? Dạ không, Không có. chỉ đi cuối tuần thôi. Rồi các bạn khoảng bao lâu thì các bạn mới cưới? Dạ, 1 năm. Một năm. Năm, Dạ, một một năm cưới. Cưới rồi bây giờ cũng vậy nữa. Dạ. Cũng ai lên ai? Thì vui xuống, buồn khỏi xuống. Mà vui nhiều hay buồn nhiều? Vui nhiều. Và anh hỏi em nha. Dạ. Với một cái hoàn cảnh người ở một nơi như vậy thì em có đoán biết trước được rằng ví dụ như cưới nhau về rồi cái đó nó sẽ là cái khó khăn. Lúc đó em cũng không suy nghĩ được là khó khăn. Tại vì hồi đó cứ nghĩ là lâu lâu gặp một lần cho nó vui, chứ gặp hoài chán chết. Ba mẹ thì cũng không có nói gì, cũng vẫn cho phép là khi cưới xong thì anh cũng trên đây, ở trên đây làm thì em ở dưới, khi nào cuối tuần rảnh thì lên nhà chồng chơi thôi, chứ không có nghĩ tới vấn đề như bây giờ. Bây giờ thì sau khi lấy nhau rồi mà gần 4 năm rồi, khi hai ta không chung một nhà thì sao? Cái cảm giác như thế nào? Em thì công việc ở dưới đó cũng đang ổn định, nên em cũng muốn lên đây để thay đổi cái môi trường mới. Rồi nhiều khi lên đây thì xin việc lại khó khăn, giờ lại còn thêm đứa con nhỏ nữa, nên em muốn là ảnh về dưới thì nó dễ sống hơn, nhưng mà ảnh không chịu về. Có nghĩa là bây giờ tụi em đang trong tình trạng là chồng không muốn về dưới Vũng Tàu, còn Dạ. vợ thì cũng không muốn lên Sài Gòn. Dạ. Rồi bây giờ Cái này sao? kia. Vợ chồng vậy tụi em có bàn bạc những cái cách nào để mà có thể hòa hợp được không? Thì bàn chỉ có cách là kêu em lên, nhưng mà em cũng không chịu lên. Còn Còn em em? thì sao? Tại vì bản thân em là thu nhập chính gia đình á, thì lương em cũng cao hơn vợ. Thì đó thì cũng có nói là bỏ để lên đây rồi từ từ kiếm việc sau. Trình độ của vợ em cũng không phải là, vợ em cũng cử nhân kinh tế rồi anh văn giao tiếp này nọ thì cũng rất là ok. Chị hỏi thiệt hai bạn nè, tụi em còn yêu nhau không? Dạ Có. con. Còn yêu nhau. Nếu mà tiếp tục mà kiểu sống xa nhau như vậy nữa thì tụi em cảm giác tụi em sẽ có thể sống như vậy tiếp được bao nhiêu năm nữa? Nào hết nợ thôi. Cái cặp này á là phải về bàn bạc lại với nhau cho phải nó lên kế hoạch, lên chiến lược. lên kế hoạch đó.
không có như vậy được đâu, tại vì con nó càng lớn nó càng cần cái một cái mái ấm gia đình cả cha cả mẹ. Anh chia sẻ thật lòng, cái này anh cũng làm cha mà anh hỏi thật lòng, em có thấy tội nghiệp con em không? Rồi có nhiều lúc em ở đây em cũng buồn chứ, rồi cái thời gian rảnh đâu biết làm gì. Rồi ngồi đó cái điện thoại để nói chuyện con á, nhiều khi điện thoại cho bà không thèm nghe máy nữa. Mà bà cũng không điện lại cho em nữa. Có khi em cũng điện em nói bà đang họp hay gì đó, em nói khi nào em rảnh em điện cho anh nói chuyện với con. Cái 2-3 ngày sau mới điện lại. Tới lúc bà điện cái em bận công việc, nhiều lúc cũng bực quá, bực như vậy. Nhớ con thì nhớ chứ không nhớ gì. Thì đó, tôi nói cái sống xa nhau á, nó bởi có vậy những đó. cái khó khăn như vậy đó em. Theo như lời của chồng em á, nói về em á, có nghĩa là từ nhỏ đến lớn á là em sống trong một cái sự bảo bọc á, nó kín kẽ quá. Và em thực ra là nói là bước chân ra đời em đi làm vậy thôi, chứ còn nếu để bước ra đời á thì em chưa có thử qua cho em sợ. Ví dụ như bây giờ em tách khỏi cái Vũng Tàu đó thì nó đồng nghĩa với việc tách khỏi cái vòng tay của cha mẹ mình, đúng không? Rồi thì liệu mình có kham nổi hay không? Ví dụ như là bây giờ thích thì nấu, không thích thì thôi. Nhưng mà khi mình đã tách ra rồi thì bắt buộc không thích cũng vẫn phải nấu cơm, không thích cũng vẫn phải nuôi con. Đó là cái mà cái nhút nhát của em. Cho nên em ngại, em chưa có. Tức là nó cũng là một trong những vấn đề mà để cho em không thể quyết định được là em có xuống Sài Gòn với chồng hay không. Còn về phía chồng á, chị nói cái tâm lý không biết có đúng hay không, nếu không đúng thì thôi ha. Làm dâu á là đã khó rồi, nhưng mà làm ở rể á khó gấp trăm lần làm dâu á. Mà bây giờ công việc ở đây đang ok như vậy, đang ngon lành vậy, về Vũng Tàu không biết là mình đã xin được việc hay chưa. Thế thì trong thời gian mà chưa xin được việc mà mình về mình ở rể, tự nhiên nó bị giống như một cái con chim đại bàng đang tung cánh, xong giờ nhốt một cái phặt vô một cái lồng khóa cạch Thì đó. nói đúng 100% luôn. Đúng không? Thì cái đó chính là cái điều mà các bạn còn e ngại. Nhưng mà chị chỉ nói như vậy thôi. Cha mẹ không bao giờ đi theo mình suốt cuộc đời được. Đến một lúc nào đó mình phải nghĩ đến cái chuyện là mình phải làm ngược lại cho cha mẹ. Và mình đừng làm phiền cha mẹ nữa. Cái người đồng hành với mình trong cuộc đời sẽ là người chồng hoặc người vợ của mình và con cái mình. Mình phải tách ra là một gia đình khác. Cho nên là chị chỉ nghĩ rằng nếu mà tụi em còn thực sự yêu nhau á, tụi em phải có một cái quyết định nó kịp thời. Chị nói thử một cái giải pháp này nha. Em có ngày phép đúng không? Hai bạn đều có ngày phép. Em thử đi, em về Vũng Tàu em ở thử. Đó, về phía em nha, em coi cái hoàn cảnh như thế nào, cuộc sống đã làm sao, ở chung với bên nhà vợ như thế nào. Đó là về phía em. Em cũng vậy, em xin nghỉ 1 tháng thử vợ chồng con cái ở Sài Gòn, coi cái hoàn cảnh ở đây, cuộc sống ở đây nó ra làm sao. Thì lúc ấy tụi em rút ra được là nên vợ lên với chồng hay là chồng xuống với vợ. Đó, cái đó quan điểm của chị đó nha. về thử. Thôi tụi em cứ suy nghĩ đi ha. Dạ. Chúc tụi em tìm được một cái tiếng nói chung nha. Cảm ơn em. Rồi. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại Shin House Spa và Cosmetic. Trị giá của phiếu quà tặng này đó chính là 3 triệu đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang hiệu Bifect, tăng cường hệ miễn dịch và giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng da. Trị giá của phiếu quà tặng này là 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm chăm sóc răng miệng đến từ công ty dược phẩm Hoa Linh, bao gồm kem đánh răng dược liệu Ngọc Châu và nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùa đồi kèm theo một cặp vé xem kịch do người đẹp Hồng Vân tài trợ. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi. Vợ chồng bạn lần đầu nắm tay nhau ở đâu? Rồi, quay qua 1, 2, 3. Nắm tay nhau ở đâu? Em Quay quán ra. cà phê Hoa Lư. Đại ơi, Hoa Lư. không gặp Hoa Lư cái nắm tay luôn vậy. Rồi còn bên đây, bên đây. Bên này bệnh viện Tâm Bạch. Quá, hay quá. Trời ơi. Trời ơi, hôm nãy giờ tôi téo. Hay, trời hay. Như vậy mời cặp vợ chồng này lựa chọn màu sắc. Màu đỏ, màu xanh. Chị màu vàng. Tôi màu hường. Rồi, Mời. mời. Rồi, Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Mời hai cặp vợ chồng đặt tay nhau lên đây. Bắt đầu, đếm nào.
Như vậy khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son chúng ta có 2 cơ hội nhận được các phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho hai vợ chồng ở tại Shin House Spa và Domestic trị giá 3 triệu đồng. Một phần quà nữa đó chính là một bộ sản phẩm chăm sóc răng miệng đến từ công ty Hoa Linh. Tuy nhiên, để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời câu hỏi của Kiều Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau. Câu 1, cô vợ cặp đôi thứ nhất kém chồng mấy tuổi? A 9 tuổi, B 10 tuổi và C 11 tuổi. Câu thứ 2, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và nếu như chúng ta không xem được chương trình Vợ Chồng Son này thì chúng ta có thể coi lại trên kênh YouTube MCV Media. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.